Hello, xin chào anh em, mình là Giang đây. Hôm nay trong video này thì mình sẽ giới thiệu với anh em một cái phương pháp chúng ta có thể gia công các cái hình đa giác hoặc những cái hình dạng đặc biệt ở trên máy tiện. Thì nói về gia công lục giác nói riêng hoặc là đa giác nói chung ở trên máy tiện thì chúng ta cũng có một vài phương pháp khác nhau. Như anh em cũng đã từng xem những cái video trên mạng, anh em sẽ thấy người ta tiện lục giác. Thì để mà gia công đa giác ở trên máy tiện, nhất là đa giác ngoài này, thì chúng ta có các cái phương pháp như là ví dụ như là phổ biến nhất là chúng ta có thể thấy là phay phay trục C hoặc là phay trục Y. Khi mà phay trục C á, thì cái trục C đó, cái trục mà nó trùng với trục chính á, nó sẽ quay, còn con dao chúng ta chỉ có di chuyển ra vô. Đó, trục C hiểu nôm na nó giống như một cái trục xoay của máy phay 4 trục vậy đó. Chúng ta kiểm soát được cái góc xoay của nó. Đó là chạy lục giác bằng trục C, hoặc là chúng ta có thể không sử dụng dao phay mà chúng ta vẫn xoay trục C nhưng mà chúng ta gắn dao tiện thì chúng ta vẫn làm được những cái hình dạng giống như lục giác này. Một cái phương pháp khác cũng tân tiến hơn, mình gọi là tân tiến hơn, đó là sử dụng những cái thiết bị chuyên dụng chuyên để cắt đa giác. Nó giống như là những cái đài dao bay, nó sẽ đồng bộ tốc với lại cái trục chính của chúng ta, nó sẽ tạo ra những cái đa giác này rất là nhanh, như anh em có thể thấy trên góc màn hình này. Đó là những cái dụng cụ, những cái thiết bị chuyên dụng để chúng ta gia công đa giác. Những cái phương pháp mà gia công đa giác trên máy tiện đó anh em có thể tham khảo thêm ở trên mạng, nhưng mà trong nội dung của video này thì mình sẽ không nói về những cái phương pháp đó, bởi vì nó đã quá phổ biến rồi. Mình muốn giới thiệu với anh em một cái phương pháp khác, nó mang một cái ý nghĩa nó hơi em yêu khoa học thôi. Chúng ta xem để chúng ta biết cái nguyên lý của nó hoạt động như thế nào thôi, chứ còn áp dụng thực tế thì mình nghĩ nó cũng không có hiệu quả lắm đâu, bởi vì à, một số cái lý do mà lát nữa mình sẽ trình bày ha. Anh em xem cái chi tiết thực tế thì mình sẽ nói cho anh em biết tại sao nó không có được gọi là có tính thực tế lắm. Nói chung là nó thiên về xem giải trí nhiều hơn, nó nghiên cứu khoa học thôi. Đó, thì bài toán đặt ra là chúng ta có một cái máy pha nấc chỉ có hai trục thôi, đó là trục X và trục Z. Nó chỉ thực hiện được những cái chu trình tiện ren thôi, chúng ta chắc không có trục C nha. Ở đây mình nhắc lại là nó sẽ không có trục C. Trục C giống như là một cái trục nó tích hợp trong trục chính á, trong spindle á, nhưng mà nó có thể phân độ, chúng ta theo dõi được cái góc quay của cái trục chính. Thì ở đây chúng ta đề bài chúng ta sẽ không có trục C nha, tất cả chỉ là trục chính, trục X, trục Z rồi, và một cái hệ điều khiển pha nấc thôi. Ờ, và cái gọi là cái gì ta, cái con ắt chủ bài trong cái video ngày hôm nay, đó chính là một cái lệnh khá là đặc biệt của thằng Fanuc. Đó là cái lệnh G32. G32 mình cũng không biết gọi nó là một cái lệnh, là một cái chu trình, mình nghĩ là một cái lệnh thì đúng hơn, tại vì nó chỉ thực hiện một cái chuyển động duy nhất. Nếu mà anh em xem có thể xem trong catalog hoặc là xem trong manual thì người ta gọi đó là một cái chu trình, một cái lệnh tiện ren, một chu trình tiện ren G32. Khác với những cái chu trình tiện ren thông dụng của Fanuc, ví dụ như G76 hay là G92, thì cái thằng G32 này nó chỉ có một dòng lệnh thôi và nó chỉ thực hiện một chuyển động, nó không có các chuyển động khác như là nhấc dao hay lùi về vị trí ban đầu. Đó. Ngoài tiện ren thì cái lệnh G32 này, cái ý nghĩa sâu xa nó giống như là nó kiểm soát được cho anh em một cái vị trí của cái con dao của mình. Đó. Để khi mà anh em có đi đâu, có chạy cái gì, mà khi mà gọi cái lệnh G32 này ra, nó vẫn nhớ vị trí của cái mũi dao. Nó giống y chang như là lúc anh em tiện ren vậy đó. Anh em có rút dao đi đâu mà khi mà vô thì cái điểm đầu của cái ren nó vẫn bắt được, nó vẫn nhớ được. Thì đó là cái lệnh G32 chúng ta. Nhờ có cái chức năng này mà chúng ta có thể kiểm soát được cái điểm vào và điểm ra. Chúng ta giữ được điểm vào và điểm ra cho nhiều batch cắt nó y chang nhau, nó không có bị mất dấu, thì anh em sẽ cắt được những cái đa giác như thế này. Ở đây là cái lệnh G32 là một cái lệnh đặc thù, đặc trưng của thằng Fanuc ha. Mình cũng đã có tham khảo qua cái manual của thằng Okuma và Mazak, nhưng mà mình chưa tìm được cái lệnh nào nó có chức năng thực sự tương đương với thằng G32 này. Anh em nào mà có là chùm hệ Mazak hay là Okuma vậy đó mà dùng nhiều á, thì có thể cho mình ý kiến với comment nha. Mình chưa có tìm ra được cái lệnh nào mà nó tương đương cái lệnh G32 của thằng Fanuc.
Ok, thì nói về cái lệnh G32 á, thì ở trong một cái video trước mình cũng đã có một cái video nói về sử dụng cái lệnh G32 để chạy một cái ren nó ở giữa chi tiết. Thông thường thì chúng ta chạy ren thì chúng ta sẽ phải bắt đầu từ phía ngoài chi tiết rồi chúng ta chạy từ ngoài vô. Nhưng mà đối với cái lệnh G32 đó thì chúng ta có thể chạy ren ngay ở giữa lưng lửng chi tiết luôn. Thì khi mà dao nó vào theo hướng trục X á, từ ngoài vào á, thì nó sẽ đi bằng câu lệnh G32 luôn. Thì khi đó chúng ta có thể giữ được cái điểm vào điểm ra nó đồng bộ ngay ở trong chi tiết luôn, chúng ta không cần phải đi ô dao ra ngoài. Đó là một cái rất hay của cái lệnh G32 mà những cái chu trình chuyển ren khác nó không có làm được. Mình nói về pha đất thôi ha. Ok, thì cũng tương tự mình sẽ mở rộng cái chức năng của thằng G32 này ra. Đó, để mình kiểm soát cái vị trí của con dao khi mà chúng ta gia công đa giác hay là lục giác thì chúng ta nói riêng ha. Anh em cứ tưởng tượng đây là cái phôi của chúng ta. Đó, đây là cái lục giác mà mình muốn gia công nè. Thì khi mà gia công lục giác anh em có tưởng tượng con dao tiện của mình nó sẽ nằm ngoài này. Đó, gia công bằng con dao tiện ha. Con dao tiện nó sẽ nằm cái vụ mép này đi, góc này. Đó, thì anh em hình dung nó y chang như một cái bánh cam, một cái biên dạng cam vậy đó. Thì khi mà chúng ta quay trục chính, có nghĩa là cái lục giác này nó quay á, thì anh em để ý cái vị trí ở đây mình không có xài mô phỏng, phần mềm mô phỏng kết á, nên anh em chịu khó tưởng tượng nha. Đó, khi mà cái trục chính nó xoay, cái lục giác nó xoay á, thì anh em cũng sẽ có thể hình dung con dao tiện của chúng ta nó giống như một con trượt vậy đó, nó sẽ bám theo cái biên dạng cam. Đó, nhưng vì con dao tiện của chúng ta chỉ đi được theo trục ít thôi, nó ra vô thôi. Đó, thì anh em thấy khi mà cái bánh cam nè, cái lục giác này nó quay á, thì cái trục ít nó sẽ ra vô tương ứng để con dao nó bám theo cái biên dạng lục giác này. Đó, thì anh em có thể hình dung cái chương trình của chúng ta để mà gia công lục giác á, nó chỉ bao gồm là cái chuyển động ra vô của cái mũi dao thôi. Nhưng mà ra vô tọa độ nào, tốc độ bao nhiêu thì đó mới chính là cái vấn đề mà chúng ta cần quan tâm. Ok, thì ở trong video này mình sẽ cố gắng nói về cái nguyên lý để mình tạo ra chương trình thôi ha, còn nói sâu xa hơn thì chắc cũng rất là mất nhiều thời gian. Đó, thì ở đây mình sẽ trình bày nguyên lý nè. Đó, để mình tìm một cái lục giác chẳng hạn, đây là đề bài ha, mình sẽ vẽ một cái lục giác cho anh em xem. Đó, đây là cái lục giác mình đã vẽ rồi nè. Và đây là cái phôi ví dụ của mình ha, phôi phi 25. Đó, thì mình cố tình mình vẽ cho cái mép ngoài này của lục giác nó trùng với vị trí của trục X con máy tiện luôn. Đó, thì dao chúng ta sẽ bắt đầu gia công cái lục giác từ ngay vị trí này. Đây là phần Mastercam Mill, Mastercam Phase ha, mình sẽ sử dụng cái phase này, mình sử dụng kết hợp cái đường chạy dao contour và điều chỉnh bùa cái bộ post một chút xíu để chúng ta xuất ra được cái code tiện. Thì quy trình làm thì mình sẽ tạo một cái đường chạy dao milling thôi, một đường chạy dao phay. Cái dao này là đường kính là 0.8 là tượng trưng cho cái mũi dao tiện của mình á, tượng trưng thôi ha. Đó, thì mình sẽ làm một cái đường chạy dao contour đi dọc theo cái biên dạng của cái lục giác này. Đó, anh em thấy không? Tâm của lục giác thì trùng cái tâm xoay của phôi ha. Thì sau khi mình có cái tọa độ của những cái điểm bám theo biên dạng này đó, mình sẽ đưa nó về tọa độ cực. Tọa độ cực là cái hệ tọa độ mà thường sử dụng cho phay trục C anh em thấy đó. Thì nó chỉ bao gồm là giá trị bán kính và góc quay thôi. Đó, thì ở đây anh em nhìn thử bên phải qua nè. Đó, thì anh em sẽ thấy khi mà chúng ta có một đường chạy dao contour như vậy thì nó sẽ xuất ra tọa độ XY so với cái tâm này. Thì từ cái tọa độ XY của mỗi điểm đó chúng ta sẽ không có dùng XY mà chúng ta chuyển về bán kính hết, giá trị bán kính hết. Đó, ví dụ như con dao đang ở vị trí này thì chúng ta có thể dễ dàng tính được khoảng cách từ cái tâm xoay này đến con dao này là bao nhiêu. Đó chính là cái vị trí bán kính chúng ta. Đó, anh em cứ tưởng tượng đây là cái mũi dao chúng ta nè. Đó, khi này phôi đang nằm như vậy nè. Đó, con dao nó sẽ nằm như vậy. Đó, thì chúng ta dễ dàng tính được cái giá trị bán kính từ tâm xoay ra đến đây là bao nhiêu dựa vào cái công sin cos tan lượng giác các kiểu Pythagore đó, anh em tính được rất là đơn giản đúng không? Khi mà chúng ta có xy rồi chúng ta cứ lấy căn bậc 2 x bình cộng y bình, chúng ta ra cạnh quyền rồi, quá đơn giản. Đó, thì đó là cái nguyên lý ha. Anh em thấy ở đây mình sẽ chia nhỏ cái đường chạy dao này ra. Đó, mình chia nhỏ ra để chúng ta có dữ liệu nhiều điểm. Chia nhỏ bằng cách nào thì rất là đơn giản thôi. Ở đây mình sẽ vẽ những cái đường. Đó, những cái đường này là những cái đường đồng hướng tâm, nó cách nhau, mình chia đều nó ra. Hiện tại mình đang chia ra mỗi cái đường này cách nhau 2 độ nè. Đó, thì mình sẽ chia cái con lục giác này, đúng rồi, con lục giác này
180 độ. Sau đó thì mình dùng các lệnh trim thôi, mình trim cái lục giác này bằng những cái đường màu xanh này. Đó, anh em sẽ thấy cứ mỗi cái bước tiến này nó sẽ nhích một cái góc là 2 độ 2 độ. Nhưng hồi nãy mình nói vì máy tiện chúng ta không có trục C nên chúng ta không có quan tâm cái giá trị góc ra, chúng ta chỉ quan tâm cái bán kính của nó thôi. Đó, khi mà chúng ta đã chia được cái nhỏ cái đường contour này ra, đây mình sẽ tắt những cái đường chia ha. Anh em thấy không? Cái lục giác này mình đã tự chia nhỏ ra thành nhiều đường khác nhau rồi nè, nhiều đường nối tiếp nhau. Đó, nên khi mình tạo cái đường contour toolpath này, con dao mình cũng sẽ nhích được những cái điểm nhỏ như vậy. Thì đây chính là những cái điểm mà mình sẽ xuất ra trong chương trình. Đó. Thì khi mà chúng ta có cái tập hợp điểm này rồi ấy, thì chúng ta dễ dàng tính được cái giá trị bán kính. Đây là cái post generic 3x ha, một cái post phay 30 thôi. Chúng ta lưu lại với một cái tên mới để chúng ta bùa. Chúng ta sẽ dùng để tính cái chương trình tiện của chúng ta. Nó thì đây nó có một cái post block, cái post block này á thường là nó sẽ dùng để cái linear out này nè. Nó khi mà chúng ta có lệnh G1 á, thì nó sẽ dùng cái post này để nó xuất chương trình. Anh em thấy ở đây mình sẽ có một cái tính nhẹ đó, anh em thấy không, một vài cái công thức thôi. Ví dụ như để mình tính giá trị bán kính nè, radius of polygon nè. Polygon là mình tính cái giá trị của cái lục giác tại mỗi điểm á. Đó, thì ứng với mỗi cái điểm của tâm dao này mình sẽ có giá trị xy đúng không? Xy thì mình dễ thôi, mình cứ lấy căn bậc 2 square nè của x bình cộng y bình thì mình sẽ ra được giá trị bán kính. Đó. Sau khi có giá trị bán kính rồi thì mình có thể tính được feed rate. Đó, feed rate thì tính theo mm trên vòng ha. Đó. Mình có feed rate rồi thì mình có thể cho nó xuất theo kiểu đường kính giống như máy tiện được, thì mình có bán kính là mình sẽ nhân 2 ra đường kính thì mình sẽ xuất ra đường kính. Đó, sau khi tính hết xong mình sẽ xuất cái lệnh G32 này ra. Lệnh G32 này theo sau nó sẽ là một cái giá trị đường kính và giá trị feed rate. Đây, xuất thử cho anh em xem ha. Để mình chỉ trình bày cái nguyên lý thôi, còn nói mà sâu hơn thì nó mất nhiều thời gian. Để anh em thấy cái cấu trúc chương trình nó như thế nào. Nó thì sau khi mà mình đã bùa cái bot của mình á chuyên để xuất cái này thôi thì anh em sẽ thấy chúng ta bùa đây, anh em thấy tất cả các dòng lệnh của nó đều có G32 ha. Nhờ cái G32 này nó sẽ kiểm soát được cái vị trí của cái mũi dao chúng ta, nó không có đi lạc. Anh em thấy không, G32 nè, hồi nãy á đường contour này chúng ta sẽ có giá trị xy xuất ra, nhưng mà bây giờ tất cả giá trị xy nó sẽ được chuyển về giá trị đường kính hết. Nó y chang cái chương trình tiện thôi. Đó, anh em để ý đây là có cái giá trị feed rate này tính theo mm trên vòng ha. Cái feed rate này ở ban đầu á mình tính luôn dựa trên cái độ chênh lệch bán kính của từng cái điểm dịch dao này nè. Nó thì dựa vô cái độ chênh lệch bán kính của từng điểm dịch dao mình sẽ và dựa vô cái góc chia hồi nãy đó, như nói anh em nó 2 độ á, 2 độ cho mỗi bước này nè, thì mình sẽ tính được cái giá trị feed rate của từng đoạn. Anh em nhìn kỹ ha, ví dụ như từ đây đến đây á, anh em thấy cái giá trị bán kính nó sẽ thay đổi nhanh, nhưng mà khi mà ra giữa cái đoạn lục giác này nè, cái giá trị bán kính nó hầu như là không thay đổi. Giá trị bán kính là những cái đường màu xanh này nè anh em, anh em có thể hình dung ha. Khi mà ra giữa cái đoạn lục giác này á thì giá trị bán kính hầu như nó không thay đổi nhiều, nhưng mà khi mà ra tới gần góc á thì cái giá trị bán kính nó sẽ thay đổi nhanh hơn. Thì khi đó anh em phải đua với một cái feed rate nó nhanh hơn. Đó là lý do tại sao mà anh em nhìn đây, anh em thấy phía ngoài này feed rate nó tới 247 mm trên vòng, nhưng mà nó sẽ càng về giữa, đây là giữa cạnh lục giác nè, nó sẽ còn rất là nhỏ, rồi nó lại tăng dần lên, nó sẽ cứ tăng giảm như vậy. Nhưng mà khi mà có một cái tình trạng là khi mà mình xuất cái feed rate dạng như vậy á, ra ngoài máy chạy thực tế á, thì nó lại không kiểm soát được, giống như là cái hệ điều khiển nó không có đủ cái độ đồng bộ, nó không đủ cao với lại cái gia tốc khi mà tăng giảm tốc độ của cái trục X của chúng ta, nó tăng giảm nó không có đủ nhanh. Khi đó nó làm sai lệch biên dạng của cái lục giác. Và đặc biệt là những cái góc này, thay vì ở đây chúng ta thấy góc nhọn đúng không, nhưng mà những cái điểm góc của cái lục giác này chính là những cái điểm mà cái chiều của cái vận tốc thay đổi. Anh em thấy để ý nè,
Đây là cái X nó đang ngoài mép phôi đúng không? Đây nó sẽ chạy vô trong phôi nè, rồi nó lại chạy ra ngoài nè, xong qua đây nó sẽ đổi hướng nè. Đó, nó cứ ra vô vậy. Tại những điểm ra vô này á thì cái hệ điều khiển chúng ta mình nghĩ là nó đổi hướng nó hơi chậm, nên khi mà chúng ta tiện á, nó sẽ không có được ra được cái lục giác sắc nét như vậy cho anh em. Anh em mà coi trên mạng thấy mà lục giác hay là những cái hình mà nó sắc nét á, thì có thể đó là người ta đang tiện bằng trục C nha. Anh em kiểm soát được góc và nó đồng bộ được với góc của trục C con dao tiện á. Cái đó mình chỉ đoán thôi, tại vì chưa ai đưa chương trình cho mình xem á, nhưng mà mình đoán nếu mà anh em thấy những cái ta tiện lục giác mà sắc nét á, thì mình nghĩ đó là đang tiện là trục C đó. Nó kiểm soát được góc quay. Còn ở đây trục chính của mình là thả tự do luôn. Mình chỉ cố gắng bám theo nó thôi. Những cái góc này anh em sẽ thấy khi mà lát nữa nó có cái video anh em sẽ thấy nó sẽ bị bo tròn. Đó. Mình chưa có nhiều thời gian để mình thử những cái kích thước to hơn, nhưng mà hiện tại đối với kích thước đang thử này thì chắc chắn ngay vị trí góc này khi mà cái trục X nó đổi chiều anh em sẽ bị nó bị bo cung, y chang anh em khi mà phay thôi, phay mà vô cung mà anh em đua nhanh quá nó cũng sẽ bị bo góc, nó không có thắng kịp. Máy phay á, thì khi mà tới góc anh em đi chậm lại thì nó không ảnh hưởng gì bên dạng, nhưng mà ở đây trục chính chúng ta quay liên tục, chúng ta không có cách nào kiểm soát được trục chính cho nó quay chậm lại tương ứng với cái trục X chúng ta hết, nên mỗi thằng đi một nẻo thôi, kiểu gì nó cũng sẽ bị bo ngay những cái góc này. Đó. Thì sau một hồi thử nghiệm á, thì mình có một cái chương trình như vậy. Đó, mình thử và mình thấy là cái giá trị F này nè, mình để cố định luôn, mình không cần phải cho nó thay đổi theo từng vị trí của con dao nữa. Lúc đầu mình tính kỹ lắm, mình tính từng vị trí này mỗi giá trị F khác nhau, nhưng mà cái hệ điều khiển nó đáp ứng không kịp, mình nghĩ là vậy. Nên lúc sau mình thử, mình cho một giá trị F luôn, từ đầu đến cuối luôn. Ở đây F là 60 ha, 60 mm trên vòng á, nhưng mà tốc độ trục chính khá chậm nha, mình quay khoảng 40 thôi, 40 vòng trên phút. F60 anh em nhân ra nó cũng một giá trị khá nhanh nha, nên em khi mà xem video thấy nó giật kình như bắn súng vậy. Đó, thì cái lệnh G32 này á, chúng ta không cần phải, nếu mà chúng ta chỉ sử dụng một giá trị F thôi thì chúng ta có thể để ngay dòng đầu tiên và nó sẽ giữ nguyên cái giá trị F này cho tới cuối cái chu trình, cho tới cuối khi nó nhớ cái lệnh này có cái tính năng kế thừa là anh em chỉ cần khai báo nó một lần thôi, những câu lệnh G32 sau á, nó sẽ nhớ luôn cái giá trị F đó. Thì đây sau khi mà xào chẻ một hồi á thì mình thấy là chúng ta phải chọn được, khi mà anh em sử dụng một cái giá trị F cố định á, thì để mà nó ra được một cái lục giác mà nó nhìn gọi tương đối là đẹp á, thì anh em phải điều chỉnh giá trị S này. Đó, mình phải điều chỉnh giá trị S này, điều chỉnh giá trị F này, tinh chỉnh, nó gọi là tinh chỉnh á, thì anh em mới có một cái biên dạng tương đối là ok được. Đó, rồi bây giờ sau khi mà xào chẻ xong thì mình sẽ thêm một cái đoạn macro nhỏ để chúng ta ban đầu là mình chỉ cắt một lớp thôi để mình thử coi cái biên dạng ra đúng không. Sau khi mà đã biên dạng đã ok rồi thì mình sẽ lồng thêm một cái đoạn macro nhỏ nữa. Anh em có thể sử dụng vòng lặp do while loop, xin lỗi, do while thôi, hoặc là if. Đó, ở đây mình sẽ có một cái vòng lặp điều kiện để mình khai báo cái bước lớn cho nó. Mỗi depth mình cắt 0.05, 0.07, trong cái video này mình đang cắt 0.07 nè, thì mình sẽ lồng một cái vòng lặp ở đây để mỗi bát nó cứ cắt một lớn trục Z vô 0.0707 đó. Khi nào cắt đủ chiều sâu thì mình sẽ cho nó dừng. Anh em sẽ thấy ở đây nè, mình dùng cái biến thăng 2 này để mình kiểm soát cái chiều sâu cắt tổng, chiều sâu cắt tổng là 0.5 ly, có nghĩa lục giác mình nó sẽ cao 0.5 ly á. Ở đây là biến 1 đã bắt đầu nè, thì cái biến 1 này nó sẽ tăng dần, khi nào nó đủ bằng cái biến 2 nó sẽ ngưng, nó thoát vòng lặp nó thì nó sẽ không cắt nữa. Ok, thì đó là cái nguyên lý mà tiện lục giác hay tiện bất kỳ cái hình nào phức tạp ở trên con máy tiện ha, không có trục C nha, chỉ sử dụng chu trình tiện ren, lệnh tiện ren G32 thôi. Cái lệnh này rất là hay, anh em có thể sử dụng để cho nhiều mục đích khác nhau. Ví dụ như anh em có thể chạy những cái rãnh xoắn, có bước xoắn khác nhau ở trên mặt của sản phẩm nè. Nói chung anh em khi mà anh em có cái lệnh này anh em nghĩ là được khá nhiều là trò hay ho với nó. Ok, thì để sử dụng thì chắc chắn là anh em nào mà không muốn bùa cái post, tại vì ở đây mình bùa cái post này để cho nó xuất chương trình nó lẹ thôi, chứ không lẽ mình đi ngồi mình tính tọa độ cho từng điểm thì nó lâu quá, thì mình sử dụng cái post của cái máy phay này, nó mình xuất cái chương trình
rồi mình lấy giá trị x đi, mình chuyển đổi nó về tọa độ cực thì mình sẽ có giá trị bán kính cho từng cái điểm đó. Đó thì mình sao trễ một hồi thì anh em sẽ có cái chương trình giống như vậy. Ok, thì đó chỉ vậy thôi. Mấu chốt ở trong cái video này đó chính là cái lệnh G32 thần thánh. Đó, anh em khi nào rảnh có thể coi cái manual của ông Phan Đất, coi cái lệnh G32 này nó là cái gì, rồi chúng ta có thể áp dụng cho từng trường hợp cụ thể. Ok, cuối cùng thì anh em xem qua cái video ha, để coi cái lệnh này hoạt động như thế nào. Anh em để ý là ở những cái góc của cái lục giác anh em sẽ thấy cái góc bo của nó sẽ có một cái góc bo, đó là do cái trục x của chúng ta khi mà chúng nó đổi hướng nó sẽ xử lý không kịp, nó ăn lẹm góc của chúng ta. Ok vậy nha anh em, hy vọng là anh em sau cái video này anh em sẽ nghĩ ra nhiều trò nó thú vị hơn với cái lệnh này. Anh em nào có cái gì hay thì hoặc là thấy mình chia sẻ cái gì chưa đúng thì nhớ comment bổ sung hoặc là góp ý cho mình nha. Ok, cảm ơn anh em. Hello anh em, hôm nay mấy năm mà mình quay trở lại Sài Gòn Shop. Nay mình lại có chuyện nhờ vả anh Khiêm, ông chủ ngồi bên kia. Nay mình sẽ tiếp tục mượn máy của anh Khiêm ngày để dập. Anh Khiêm nhiều đồ chơi quá. Vẫn là bức tường ấy sau bao nhiêu năm. Anh Khiêm sắp sắm máy bàn xoay nha. Anh em mà có nhu cầu chơi hàng ghé Quốc nha. Khiêm cho mượn máy tiền nha anh Khiêm, cho chống nghịch tí. Nay anh Kim cho anh mượn con Fanuc Nakamura Tome. Con này điện 21 IT. Anh Kim cho mình bao nguyên con máy nguyên ngày luôn. Quá phê. Ok, giờ chuẩn bị vô thôi. Sài Gòn Shop. Ghê chưa? Đủ đồ chơi luôn. Đây tôi đây anh em. Anh em có làm đồ chơi xe gì cứ quan Kim nha, bao ngầu luôn. Các kiểu CNC
Em chơi không thấy không? Đôi khi mất vân luôn rồi em. Chạy mấy cái giận giận mất vân. Vậy đi mày. Rung ra. Má gân guốc nè, hầu chưa?